Xin chào anh chị. Hôm nay em Tuấn lại tiếp tục lên một căn nhà một trệt một lầu nằm mặt tiền đường nhựa 8m, có vỉa hè cây xanh, điện âm nước máy luôn nha anh chị, rất là ok nha. Đó, ở đây thì hiện tại là căn nhà này là thuộc là phường Tân Khánh, thành phố Hồ Chí Minh. Từ vị trí căn nhà này anh chị đi ra trường học, chợ, ủy ban này nọ, tiện ích, chỉ bán kính 500m thôi, đầy đủ tiện ích luôn nha. Đó thì ở đây là khu dân cư đồng bộ nên là dân cư ở rất đông kính hết rồi nha. Đó thì căn nhà em Tuấn xin giới thiệu anh chị là tại đây căn nhà này nha anh chị, là diện tích là ngang 5, sâu 13, full hữu cư, một trệt một lầu, 2 phòng ngủ, 2 toilet. Hiện tại là gia chủ đang gửi em bán ra là 3 tỷ 490 nha anh chị. Có hỗ trợ vay ngân hàng cho anh chị nào tài chính thấp luôn. Thì anh chị cùng em Tuấn vào bên trong xem căn nhà này như thế nào nha.